Thưa quý vị, đến với chuyên mục Câu chuyện sức khỏe ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những cách thức để có thể chăm sóc răng miệng cho người cao tuổi. Và chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với tiến sĩ bác sĩ Võ Văn Nhân, Giám đốc Trung tâm Nha khoa Nhân Tâm. Xin được chào bác sĩ ạ. Vâng, xin chào anh Tú và xin kính chào quý vị khán giả. Thưa bác sĩ, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những cách thức chăm sóc răng miệng cho người cao tuổi. Bởi vì theo như anh Tú được biết thì với những người cao tuổi thì họ bắt đầu không còn quan tâm đến việc chăm sóc răng miệng cho mình. Chính vì những điều này lại dẫn đến những vấn đề khác về răng miệng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của họ. Vậy thì không biết là bác sĩ có thể chia sẻ cùng với anh Tú cũng như là quý vị khán giả được biết đó là những vấn đề nào sẽ thường gặp không ạ? Càng lớn tuổi thì cái cơ thể nó sẽ đi vào cái giai đoạn là thoái hóa, thì nó sẽ ảnh hưởng đến rất nhiều cái cơ quan nội tạng, mà trong đó là có hệ thống răng hàm mặt, có hệ thống nha khoa và có hệ thống của là miệng răng. Và cái quan điểm là người ta nói là người già thì có khi là có nhiều cái vấn đề về sức khỏe tổng quát, thì người ta thường không chú trọng đến cái vấn đề răng miệng. Nhưng vấn đề răng miệng lại là vấn đề rất quan trọng đối với người cao tuổi, bởi vì là cái nơi có thể nói là 99% cái dinh dưỡng nó sẽ được cung cấp và cho cơ thể đi qua là đường miệng. Do đó hơn bao giờ hết, người già cần phải có cái sức khỏe răng miệng tốt thì mới đảm bảo được cái vấn đề duy trì sức khỏe tổng quát. Nhưng khi người già, người cao tuổi thì nó kèm theo rất nhiều cái biểu hiện của cái bệnh lý răng miệng. Biểu hiện đầu tiên là răng, thì cho thấy là qua một thời gian sử dụng dài thì răng nó sẽ bị mòn, răng nó sẽ bị mẻ, răng nó sẽ bị tụt nướu, thì đồng nghĩa với việc là dễ bị ê buốt răng, dễ bị nhát thức ăn trong kẽ răng, thì răng nó dễ bị tình trạng viêm nha chu, và nó cũng sẽ dẫn đến tình trạng là mất răng. Khi mất răng thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái chức năng nhai, và khi ảnh hưởng đến chức năng nhai thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe tổng quát. Cái vấn đề thứ hai là khi người cao tuổi mắc phải là cái tình trạng khô miệng vì thiếu nước bọt, thì cái niêm mạc nó trở nên lỏng lẻo, nó dễ bị tổn thương, nó dễ bị viêm, dễ bị loét, dễ bị chảy máu. Thì khi đó nó dẫn đến một tình trạng là dễ bị đau trên cái niêm mạc. Thành thử cái người cao tuổi họ cũng chán ăn, họ cũng lười ăn vì cái tình trạng của niêm mạc bị lở loét, và dễ bị xâm nhiễm bởi vi khuẩn và vi nấm. Thì cái sự tổn thương, sự xâm nhiễm, sự phá hủy niêm mạc bởi vi khuẩn và vi nấm thì nó gây lên cái tình trạng là đau, rát bỏng, loét, chảy máu. Thì khi đó là tình trạng nó trở nên nghiêm trọng và nó ảnh hưởng đến cái chất lượng của cuộc sống. Cái biểu hiện thứ ba là rối loạn cái vận động, rối loạn vận động của cơ thể cũng như rối loạn vận động của khớp thái dương hàm, và nó sẽ ảnh hưởng đến cái động tác là nuốt. Một cái yếu tố nữa ở người cao tuổi là cái thoái hóa của cái khớp thái dương hàm, vì do tình trạng mất răng lâu ngày, vì do tình trạng thoái hóa của các cái khớp, thành thử cái vận động hàm cũng trở nên rất khó khăn, thậm chí là đau hoặc là khó há miệng. Và một cái đặc điểm nữa ở người cao tuổi mà có đeo cái hàm giả thấu lắp thì cái hàm nó thường lỏng lẻo, vì họ không muốn đi làm, họ vẫn giữ cái hàm lỏng lẻo đó. Mà khi đeo cái hàm lỏng lẻo đó thì nó tạo ra những cái u nhú trên cái niêm mạc miệng, và nếu để lâu ngày thì nó gây ra tình trạng lở loét, và có thể nó dẫn đến cái tình trạng ung thư vì cái chấn thương của cái hàm giả trên cái niêm mạc miệng. Do vậy chúng ta thấy là ở người cao tuổi nó có rất nhiều cái yếu tố ảnh hưởng đến sức khỏe răng miệng. Thứ nhất là tình trạng mất răng, tình trạng viêm nha chu, tình trạng khô miệng vì thiếu nước bọt, dễ gây lở loét niêm mạc miệng, khó vận động hàm, rối loạn cái chức năng vận động. Do đó cái việc giữ vệ sinh ở cái người cao tuổi họ cũng khó, tại vì cái kỹ năng nó không còn thuần thục như là cái người trẻ. Rồi là rối loạn vị giác, thức ăn không cảm nhận được thức ăn nó ngon nữa. Thành thử tổng hợp rất là nhiều yếu tố nó đưa đến cái tình trạng là cái người cao tuổi họ thường biếng ăn, họ lười ăn, không thích thú với việc ăn uống nữa vì không thấy ngon miệng. Thành thử nó sẽ giảm cái nguồn mà cung cấp cái dinh dưỡng cho cơ thể đi qua đường miệng. Do đó nó dễ dẫn đến tình trạng là
suy kiệt. Và chúng ta có thể thấy được là có rất nhiều những vấn đề liên quan đến răng miệng ở người cao tuổi. Và khi nãy anh Tú có nghe bác sĩ chia sẻ đến một tình trạng đó là viêm nha chu, thì anh Tú thấy đây cũng là một tình trạng khá quen thuộc nhưng vẫn chưa rõ về tình trạng này. Thế thì không biết bác sĩ có thể chia sẻ rõ hơn không ạ? Tình trạng viêm nha chu là tình trạng phổ biến ở trên cộng đồng Việt Nam. Theo cái nghiên cứu là có đến 90% cái cộng đồng dân cư ở Việt Nam có cái tình trạng viêm nha chu. Viêm nha chu là cái cơ quan bảo vệ răng, cái cơ quan bao quanh răng, bao gồm nướu, xương ổ răng, dây chằng và xi măng chân răng. Là những cái cấu trúc đó là cấu trúc mới giữ cho cái răng được chắc và khỏe. Thì có viêm nha chu có nghĩa là viêm những cái bộ phận mà giữ cho răng chắc khỏe. Thì có biểu hiện hai cái bệnh chính là bệnh viêm nướu và bệnh viêm nha chu. Thì bệnh viêm nướu giai đoạn đầu là chỉ viêm ở phần nướu thôi, là cái phần bên ngoài thôi, nó biểu hiện là nướu sưng đỏ và chảy máu. Còn khi nó không được điều trị một cách triệt để thì cái tình trạng viêm nướu nó diễn tiến nặng hơn, nó đi đến tình trạng viêm nha chu. Thì tình trạng viêm nha chu là có tình trạng tiêu xương, phá hủy cái dây chằng nha chu, nó tạo ra cái túi nha chu. Nó biểu hiện là nó làm tăng thêm cái tình trạng viêm nướu là chảy máu, chảy mũ, răng lung lay, hôi miệng. Nhưng mà một điều nghiêm trọng hơn nữa là vi khuẩn nó sẽ tấn công vào cái cơ thể của chúng ta bằng con đường nha chu. Tại vì cái cơ quan bảo vệ của răng trong miệng là bộ phận nha chu, là cái rào cản, cái hàng rào. Khi bộ phận nha chu còn mạnh khỏe thì là bộ phận nha chu chính là cái hàng rào để ngăn cản cái vi khuẩn nó xâm nhập vào trong cơ thể. Tại vì khi muốn vi khuẩn nó xâm nhập vào cơ thể nó phải có vết lở loét ở đâu đó, trên da chẳng hạn. Còn trong miệng thì thông thường là nó đi vào cái hệ thống nha chu. Thành thử khi hệ thống nha chu bị phá hủy là một cái cơ hội để cho vi khuẩn nó sẽ xâm nhập vào cơ thể. Và khi vi khuẩn nó xâm nhập vào cơ thể thì nó sẽ đi vào máu và có thể nó sẽ gây lên những cái bệnh của hệ thống tim mạch. Thưa bác sĩ, với những tình trạng và những vấn đề mà bác vừa chia sẻ đó, thì anh Tú nghĩ mức độ ảnh hưởng của nó không chỉ là ảnh hưởng đến chế độ ăn uống, sinh hoạt hàng ngày của mỗi người, mà sẽ có những hệ lụy cũng như là những căn bệnh liên quan nữa, đúng không ạ? Đúng rồi, đặc biệt là bệnh nha chu. Thì bộ phận cái cơ quan nha chu là cái cơ quan bao quanh răng, giống như là một cái hàng rào bảo vệ cơ thể, ngăn cản sự xâm nhập của vi khuẩn. Tuy nhiên khi có biểu hiện của bệnh viêm nha chu là có sự tấn công của vi khuẩn đi vào cơ thể. Thì cái nguy hiểm nữa, ngoài cái việc mình mất răng, mình suy giảm cái chức năng nhai, thì vi khuẩn nó đi qua đường của nha chu, nó đi vào mạch máu, nó sẽ đi đến tim. Nó làm nghiêm trọng hơn cái tình trạng của bệnh tim mạch. Một số cái nghiên cứu cho thấy rằng cái vi khuẩn từ bệnh nha chu nó làm trầm trọng hơn cái tình trạng của bệnh tiểu đường. Đồng thời bệnh tiểu đường nó cũng là một tác nhân, nó gây trầm trọng hơn cho bệnh nha chu. Hai cái bệnh này nó có tác động qua lại với nhau mà nó làm cho cái cơ thể của chúng ta ngày càng bị suy yếu. Một vài nghiên cứu cho thấy rằng là vi khuẩn của bệnh nha chu nó còn làm ảnh hưởng đến cái việc giảm trí nhớ, hay là liên quan đến cái bệnh Alzheimer, là cái bệnh mà giảm trí nhớ ở người cao tuổi. Như những gì mà bác sĩ vừa chia sẻ thì chúng ta có thể thấy được là những biến chứng để lại của những tình trạng này rất là nguy hiểm, đúng không ạ? Vậy thì có thể để phòng tránh được những tình trạng này xảy ra thì mình có những cách nào để có thể chăm sóc được răng miệng ạ? Điều đầu tiên là phải thay đổi cái cách suy nghĩ. Là thôi già rồi mình đâu có ăn bao nhiêu đâu, làm răng để làm gì. Tôi nghĩ là điều đầu tiên là phải thay đổi cái quan điểm đó. Và mình có ý thức tốt hơn trong việc mà mình phải đi khám định kỳ ở nhà nha khoa đối với người cao tuổi, để mình giải quyết từng cái nguyên nhân, từng cái tình trạng một. Nếu như tình trạng mình đang có sâu răng, đang có e bút răng, đang có viêm nha chu thì mình phải điều trị. Mình có sự mất răng thì mình phải làm trồng răng. Mình có tình trạng khô nước bọt thì mình có thuốc để bổ sung, để tăng cường cái lượng nước bọt. Mình có tình trạng viêm, vi nấm, vi khuẩn trong miệng thì mình cũng phải giải quyết cái tình trạng đó. Và trong những cái lần đến nha khoa thì cái người bác sĩ nha khoa tôi nghĩ rằng nên hướng dẫn cho những người cao tuổi một cách tận tình, cặn kẽ cái cách để chải răng, cái cách để chăm sóc răng,
và cái thời điểm để chăm sóc răng, tôi nghĩ là rất là quan trọng. Phải truyền được cái quan điểm đó, truyền được cái tầm quan trọng đó cho những cái khách hàng cao tuổi, để họ hiểu được cái tầm quan trọng của cái sức khỏe răng miệng liên quan đến cái sức khỏe toàn thân, để họ có cái ý thức chăm sóc tốt hơn và đi tái khám định kỳ hơn. Và đối với một số người á, khi mà ở một độ tuổi nào đó thì răng sẽ dần mất đi. Thế thì mọi người lại quan tâm đến một hình thức, đó là phục hình răng giả. Vậy thì không biết điều này có nên không thưa bác sĩ? Điều này thì khi mất răng thì trồng lại răng là điều rất nên. Nếu mình không trồng lại răng, thứ nhất là mình giảm chức năng nhai. Thứ hai, mình có nguy cơ mình rối loạn khớp thái dương hàm, là mình có tiếng kêu trong khớp, hoặc là mình đau khớp, mình khó há miệng. Nhưng khi làm lại răng thì loại nào là tốt nhất? Đúng không ạ? Đối với người cao tuổi. Đối với người cao tuổi thì thường là cái số lượng răng mất nhiều. Số lượng răng mất nhiều thì mình thường có cái cách là mình làm hàm tháo lắp, hàm giả lấy ra lấy vào. Chứ mình ít có cơ hội để làm được cái hàm cố định. Hàm cố định mình phải còn nhiều răng, mình phải mài nhiều răng, mình phải nối nó lại. Thì với người cao tuổi, với người trẻ thì thường hàm răng cố định mình mài, mình làm răng sứ. Nhưng mà với người cao tuổi thì cái khả năng để áp dụng cái hàm sứ nó ít đi, tại vì cái lượng răng nó mất nhiều, thì thường áp dụng cái hàm tháo ráp. Thì cái hàm tháo ráp là một cái biện pháp là thẩm mỹ, nhưng mà chức năng nhai thì không có tốt, cái lực nhai không có mạnh. Thì gần đây có một cái biện pháp mà hữu hiệu hơn, đó là cái phục hình trên implant. Là mình cắm lại, mình mắc quá nhiều cái chân răng, thì bây giờ mình cắm lại cái chân răng. Cái chân răng đó gọi là răng implant. Thì khi đó mình làm cái hàm răng giả trên cái răng implant thì nó sẽ đạt được cái tiêu chuẩn về mặt chức năng nhai, bởi vì nó cứng chắc và cũng đạt được cái yêu cầu về mặt thẩm mỹ. Và gần đây có nhiều kỹ thuật ra đời, ví dụ như hàm dưới, kỹ thuật gọi là oral 4, chỉ cần cắm 4 cái trụ implant thôi, có thể làm được nguyên một cái hàm răng cố định. Và tiên lượng thành công là 99 đến 100%. Đối với hàm trên thì cái xương nó mềm hơn, cái chất lượng xương nó không tốt bằng hàm dưới, thì mình nên khuyên, và nhiều cái công trình nghiên cứu cho thấy là mình nên cắm 6 cái trụ implant để mình làm nguyên cho cái hàm trên. Thì bệnh nhân có cái hàm cố định và có cái chức năng nhai gần như là thật. Thì mình thấy rằng đối với người cao tuổi hiện nay, nếu còn sức khỏe tổng quát đảm bảo thì mình khuyên nên làm hàm implant cố định, làm 4 implant ở hàm dưới để làm một hàm cố định, và làm 6 implant ở hàm trên thì sẽ có được cái hàm cố định. Còn trong trường hợp bệnh nhân vì là có nhiều cái bệnh nội khoa quá, sức khỏe tổng quát không cho phép để làm implant, thì mình lại mới làm hàm tháo ráp cổ điển mà thôi. Và nên khi làm hàm tháo ráp cổ điển cũng nên lưu ý rằng là sau 3 năm thì mình nên thay một cái hàm mới để cho nó khít sát hơn. Tại vì sau mỗi 3 năm cái mô nướu của mình nó teo đi thì cái hàm nó trở nên lỏng lẻo. Và những người cao tuổi thì thường họ không muốn thay, họ sợ tốn kém, họ sợ phiền con cháu, họ cứ để cái hàm lỏng lẻo đó họ sử dụng, thì nó làm cho cái vấn đề tiêu xương nó càng diễn ra nghiêm trọng hơn. Và thậm chí là với cái hàm lỏng lẻo nó thường gây lên những cái u trong cái lợi, trong cái nướu. Và một số những cái u này, một cái tỷ lệ nhỏ nó cũng có thể nó biến thành ung thư. Do vậy nếu còn sức khỏe tổng quát tốt thì tranh thủ nên làm răng implant. Còn trong khi sức khỏe tổng quát không cho phép thì làm hàm tháo ráp, và phải làm hàm cho nó vững, nó khít. Và nên thay cái hàm tháo ráp sau mỗi 3 năm, hoặc là khi cảm thấy nó đã bị lỏng. Thưa bác sĩ, đối với một số người á, thì họ vẫn có một thắc mắc, đó là mặc dù là họ chăm sóc răng rất là đều đặn và rất là đúng cách, nhưng mà răng của họ vẫn ngày ngày mất dần đi. Thế thì không biết nguyên nhân của vấn đề này là do đâu? Và bác sĩ có một số lời khuyên nào để có thể gửi đến họ không ạ? Có hai cái nguyên nhân chính. Nguyên nhân thứ nhất là do sự lão hóa của cơ thể. Nó bao gồm sự lão hóa của những cái cơ quan bảo vệ răng, nướu, dây chằng nha chu, rồi xương ổ răng. Nó dẫn đến việc mất răng, và một cái bệnh lý của việc di truyền hay là cái cơ địa của chính cái người bệnh nhân đó, nó sẽ đưa đến cái việc mất răng. Như vậy thì cái giải pháp làm sao để mình duy trì được cái hàm răng lâu dài, điều mà mình giải thích không có nghĩa rằng là khi mình càng lớn tuổi bắt buộc là răng mình sẽ hư hết. Tôi không nghĩ là như vậy. Và điều đó nó phụ thuộc vào cái việc chăm sóc và giữ gìn của mình rất nhiều. Nếu một cái cá thể có sự ý thức tốt, có sự tự chăm sóc tốt, có tuân thủ cái đi khám răng định kỳ,
thì cái hàm răng đó nó sẽ còn nhiều hơn với một cái cá thể mà lơ là cái việc chăm sóc răng. Còn cái lời khuyên của mình làm sao để cho người ta giữ được hàm răng tốt hơn, thì cái điều thứ nhất là chúng ta phải có cái ý thức là thay đổi cái ý thức chăm sóc răng miệng. Tự bản thân mình phải chăm sóc cái sức khỏe răng miệng, cũng như là mình tắm rửa cơ thể hàng ngày. Đó là một điều rất là quan trọng. Cái thứ hai là mình đừng nghĩ rằng là mình lớn tuổi rồi, mình ăn uống không bao nhiêu, thôi mình đâu có đi làm răng làm gì. Tôi nghĩ cái quan điểm đó nó không còn đúng nữa. Và mình phải đi khám răng, mình phải đi làm răng, mình phải đi khám bác sĩ định kỳ. Bên cạnh đó mình phải đảm bảo cái chế độ dinh dưỡng. Mình cung cấp đủ đạm, đủ vitamin, đủ khoáng chất, đủ nước cho cơ thể. Và nếu có những cái bệnh lý y khoa đi kèm thì mình cũng phải nên có cái chế độ đi khám và chăm sóc những cái bệnh lý y khoa cho thật tốt, để nó không làm trầm trọng hơn cái bệnh lý của răng miệng. Cũng như cái bệnh lý răng miệng là cần phải giải quyết thật là tốt đẹp để không làm trầm trọng thêm cái bệnh lý của y khoa. Và ngày hôm nay xin được cảm ơn bác sĩ rất nhiều vì đã nhận lời đến tham dự chương trình, đồng thời đã chia sẻ với anh Tú cũng như là tất cả quý vị khán giả những thông tin rất là bổ ích, đặc biệt là cho việc chăm sóc răng miệng ở người cao tuổi. Một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ rất nhiều ạ. Xin cảm ơn anh Tú và xin cảm ơn quý vị khán giả.